Thi mến chào cả nhà. Hôm nay Thi chia sẻ cái món pancake kiểu của Nhật, rất là xốp, nhẹ nhàng và ngon, ăn vào bữa sáng với trái cây. Mời cả nhà cùng làm nha. Trước hết mình tách 2 cái trứng gà, trồng đỏ ra trồng trắng, riêng ra 2 cái tô. Các bạn nhớ cẩn thận đừng để lòng đỏ nó dính vô lòng trắng thì mình đánh nó không có nổi lên nha. Đánh cho tan cái trồng đỏ và cho vào nửa muỗng cà phê vanilla nước, quậy đều. Mình cho vào 33 gram bột làm bánh hoặc là all-purpose flour. Cho một chút xíu muối vào. Mình bắt đầu bỏ đường vào khi thấy lòng trắng nó lên bọt nha các bạn. Mình đánh khi thấy lòng trắng trứng đã mềm và đông đặc lại, nhưng mà đừng cứng quá, mềm ở ngọn. Các bạn lấy một ít trộn qua ha. Rồi trộn đều từ dưới lên trên. Bánh này rất là dễ, rồi có thể làm ăn sáng với lại trái cây, rất là tốt các bạn. Các bạn bỏ chút xíu dầu vô chảo, để cho nó hơi nóng, để lửa thấp thôi nha cả nhà. Lên
bạn bỏ vô cái được 3 cái, đậy nắp rồi mình bỏ chút xíu nước vô, khoảng một muỗng canh thôi, rồi mình đậy nắp lại khoảng 3 đến 4 phút ha. Rồi khoảng 3 phút là mình check. Thêm 1 phút nữa. Bỏ chút xíu nước vô. Đậy nắp lại. Rồi. Đúng 4 phút rồi. Nó đã vàng cái mặt bên kia luôn rồi. Lấy ra ha. Tắt lửa. Rồi các bạn bỏ chút xíu bơ lên cái bánh và bỏ thêm trái cây. Tiến tới decorate con. Mà bỏ trái cây nào cũng được nếu mà mình thích. Rồi mình bỏ chút xíu syrup lên nha. Wow, yummy. Cảm ơn mẹ. Ăn đi con, cái xí mới ngủ dậy á. Dạ. Rồi nói làm sao cho mọi người biết. Ngon quá. Ngon quá hả? Cảm ơn cái xí. Dạ, không có sao. Con thích cái này hơn là pancake của Mỹ không? Dạ. Vậy hả? Cái này ngon hơn pancake của Mỹ hả? Cái này là gọi là gì? Soufflé pancake. Okay. Thôi Casey enjoy nha, ăn ngon nha. Dạ, cảm ơn. Cẩm Thi cảm ơn cả nhà đã xem qua cái video này. Chúc cả nhà một ngày vui vẻ bình an và thử làm cái bánh theo công thức này nha. Cảm ơn cả nhà, bye bye, tạm biệt.